khi tôi bước chân vào khách sạn này, bắt đầu có chuyện lạ. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Kỳ nghỉ hè tôi hẹn với mấy bạn học đi du lịch. Vào khách sạn này, tôi thấy giấy ghi chú của khách sạn trên tường. 1. Khách sạn này có 8 phòng, mỗi phòng tối đa 2 người. Dư ra không phải là người. 2. Căn phòng cuối hành lang bị hư hỏng và không thể ở được. Nếu nhận được thẻ phòng này, hãy chắc chắn đến quầy lễ tân để thay đổi phòng. 3. Trong khách sạn không có người mặc quần yếm màu trắng. Nếu gặp, hắn ta có thể không phải là người. 4. Nếu tivi trong phòng tự động bật, vui lòng bỏ qua nội dung phát, gọi lễ tân ngay. Hãy chắc chắn rằng những người đến mặc quần yếm màu đỏ. Chưa bao giờ đi một khách sạn mà phải tuân theo rất nhiều quy tắc kỳ lạ. Tôi và bạn thân Văn Văn đặt phòng ở quầy lễ tân. Cầm thẻ phòng 202, trong lòng tràn đầy bất an. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời đã hoàn toàn tối. Trong đêm tối dường như luôn ẩn chứa nguy hiểm chưa biết. Đèn trong khách sạn sáng rực rỡ, tiếng người ồn ào. Tôi thu lại tầm nhìn, có chút lo lắng nói ra ngoài. An toàn là trên, dù thật hay giả, tốt hơn là cẩn thận. Lời nói vừa nói vài giây, chỉ nghe thấy một tiếng cười sảng khoái không xa. Các người không tin đâu. Chúng tôi nhìn theo âm thanh, chỉ thấy người lạ nhếch miệng lộ răng, cười khẩy. Người có khuôn mặt đẹp trai, hai mắt gần như nheo lại thành một khe. Trong ánh mắt là một chút mỉa mai không che giấu. Tôi sống ở 208, đó là những gì quy tắc nói, phòng cuối cùng không thể ở. Nói rồi, khoe khoang giơ cao thẻ phòng trong tay lắc lư. Tôi không tin căn phòng này còn có thể ăn thịt người. Không lâu sau mọi người trở về. Từ phòng, tôi ra khỏi phòng tắm. Tivi tự động bật mà không báo trước, phát ra âm thanh điện kéo dài. Tôi bước nhanh ra, nhìn thấy Văn Văn sắc mặt cũng xấu xí. Hắn há miệng không phát ra âm thanh, chỉ tay vào tivi để tôi xem. Trên màn hình T6 có một hàng người mặt không biểu cảm. Đầu của chúng xoay 180 độ về phía màn hình, giống như một dãy đầu người trên một dãy bàn. Họ nhìn nhau, dường như đang nhìn tôi qua màn hình. Tôi thấy trong mắt họ không có đồng tử, chỉ có một mảnh màu trắng, nhìn chằm chằm vào tôi bên ngoài tivi, tiết lộ một âm khí. Tôi nhớ quy tắc khách sạn đó. Nếu tivi trong phòng tự động bật, vui lòng bỏ qua nội dung phát sóng và gọi cho quầy lễ tân ngay lập tức. Hãy chắc chắn rằng những người đến mặc quần yếm màu đỏ. Đột nhiên cửa phòng tôi bị gõ mạnh. Tôi lùi lại vài bước, chụp ảnh một hàng người trên màn hình, cũng hơi đảo mắt theo chuyển động của tôi. Có bệnh, đêm lớn gõ cửa gì? Không phiền tiếng gõ cửa liên tiếp, cùng với âm thanh ở phòng bên cạnh. Dường như lấy bước chân nặng nề về phía bên cạnh. Đi theo tiếng bước chân, tôi nhìn vào tivi. Hiện tại tivi đã tắt màn hình đen rồi. Tôi nhìn sang bên cạnh, nguồn điện của tivi bị tắt. Dường như mọi thứ vừa rồi chỉ là ảo giác của tôi. Thức khuya xem điện thoại, tôi vội vàng cầm điện thoại lên. Đó là một cuộc trò chuyện nhóm có tên là Gia đình yêu thương nhau. Nhìn kỹ đi, các thành viên trong nhóm dường như là khách của khách sạn. Mỗi ảnh đại diện đều tương ứng với số phòng, chủ sở hữu thông tin ẩn danh. Thời gian lưu trú của mỗi du khách tại khách sạn này là 7 ngày. Xin các bạn khách du lịch hãy chắc chắn ở đúng và rời đi sau 7 ngày. Khách du lịch không rời đi sẽ bị phạt. Xin vui lòng làm theo quy tắc của khách sạn. Khách du lịch không tuân thủ sẽ bị á hất. Toàn bộ thành viên bị cấm nói. Tôi không thể gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi nhìn điện thoại, mắt vô ý rơi vào thanh thông báo ở đầu điện thoại. Thanh tín hiệu hóa ra trống rỗng. Nhìn lại tín hiệu wifi cũng không có. Ngạc nhiên nhìn trong vở kịch, tôi ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng ồn bên ngoài. Tôi lập tức đánh thức Văn Văn. Khi chúng tôi vội vã đến sảnh khách sạn, hội trường đã tụ tập rất nhiều người. Chỉ là sắc mặt của mọi người đều không đẹp lắm. Tôi sẽ lại đến cái gì? Lập tức lục điện thoại ra tìm nhóm người thân. Số người trò chuyện nhóm đã thay đổi từ 16 thành 13. Tôi vội vàng nắm lấy Văn Văn muốn chạy đến lầu 2. Vừa bước chân đã bị Tiểu Soái chặn lại. Tiểu Soái nhẹ nhàng thở dài. Tôi và Đại Lực đã đi xem rồi. Phòng 208 hoàn toàn không có dấu vết của người ở. Khách sạn không có ai cả tuần trước, giống như là biến mất trong không khí loãng. Tôi biết kẻ ở 208 là Quý tới rồi. Tiểu Tống và Tiểu Dương em rằng là xui xẻo. Ngoài ra còn có các người khác, chắc là tiếng ồn bên cạnh đêm qua. Đám đông bắt đầu náo động. Đã có người hét lên muốn rời bỏ. Quầy lễ tân của khách sạn Nghĩa Ông, nhân viên lễ tân, một nụ cười tiêu chuẩn trên khuôn mặt, lịch sự thân thiện nói các vị khách du lịch phải ở lại cửa hàng này 7 ngày. Sau 7 ngày mới có thể rời đi. Động tác của họ đều như nhau. Nụ cười đó giống như mặt nạ hàn trên mặt. Khi cửa mở ra,
Độ cong của nụ cười không thay đổi chút nào, thấy mình là người đàn ông to lớn. Hắn đấm mạnh xuống bàn. Giọng nói nặng nề hét lên, khách sạn này như quậy phá người. Quá xui xẻo, tôi muốn trả phòng ngay bây giờ. Nếu không khiếu nại các bạn, thưa quý khách, bạn phải ở lại cửa hàng này đủ 7 ngày. Sau 7 ngày mới có thể rời đi. Họ lặp lại lần nữa. Nụ cười vẫn không thay đổi. Thưa quý vị, bạn phải ở lại cửa hàng này đủ 7 ngày. Sau 7 ngày mới có thể rời đi. Họ đồng nhất, lặp lại nhanh hơn và nhanh hơn. Câu nói này âm thanh càng ngày càng lớn. Cái quái gì? Gã đàn ông tức giận, nhặt túi xách, đánh mạnh vào nhân viên gần nhất. Gan lâm, đầu hắn như quả bóng rổ, rơi khỏi cổ. Tôi thấy cổ hắn, khắp nơi đều là kim chỉ dày đặc. Khi cái đầu rơi xuống, nó chảy rất nhiều máu. Cái đầu trên mặt đất lăn tới chân Mạnh Kiến rồi dừng lại. Đầu người vẫn là nụ cười tiêu chuẩn như vậy, miệng vẫn còn mở và nói, các bạn du khách, bạn phải ở lại cửa hàng này đủ 7 ngày. 7 ngày nữa mới có thể rời đi. Tôi thấy nụ cười chính xác của cô ấy bị kéo bởi kim và chỉ. Nụ cười của hắn được khâu trên mặt. Tôi nhìn chằm chằm vào họ. Trong đầu hiện lên một câu nói. Không có ai trong khách sạn mặc đồ trắng. Nếu gặp hắn ta có thể không phải là người. Trên cổ, quần yếm màu trắng đã nhuộm đỏ bằng máu. Đám đông tỉnh ra tiếng kêu, chạy đi, mọi người chạy trốn. Ánh mắt tôi buồn bã quét về phía đám đông. Hôm qua khách sạn vẫn đầy người, hôm nay ngủm 3 cái. Chờ đã, tôi đến số người 12, 13,14. Không bỏ cuộc lại đến một lần nữa, có 14 người. Tôi cầm điện thoại lên xem số người trò chuyện nhóm, lại quay đầu nhìn chằm chằm vào quy tắc trên tường. Mỗi phòng chứa tối đa 2 người. Người thừa ra không phải là người, có cái gì đó không phải con người đã vào trong chúng ta rồi. Tôi nắm lấy tay Văn Văn, tranh thủ chạy vào phòng. Chạy 100 mét cũng không nhanh như bây giờ. Chúng tôi hạ cửa khóa lại và ở lại riêng tư. Có cái gì đó không phải con người đã vào trong chúng ta rồi. Tôi nắm tay bạn thân và chạy vào phòng. Chạy 100 mét cũng không nhanh như bây giờ. Chúng tôi hạ cửa khóa lại và ngăn cửa lại. Mồ hôi lạnh trên trán tôi hiện lên. Mỗi phòng đều là 2 người cố định. Vậy thứ dư ra đó là gì? Điện thoại rung, làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Là quy tắc mới trong trò chuyện nhóm. Những người mặc quần yếm màu đỏ là đáng tin cậy. Họ không nói dối. Không có dịch vụ phòng sau 12 giờ đêm. Nếu có ai gõ cửa, đừng trả lời. Chúng tôi không dám ra ngoài. Trong phòng chỉ có nước khoáng và đồ ăn vặt. Miễn cưỡng đệm bụng. Đêm khuya bốn phía yên tĩnh. Một vầng trăng ẩn sau đám mây đen. Chỉ cảm thấy hơi kỳ lạ. Xin lỗi vì đã làm phiền, dịch vụ phòng đây. Xin hỏi là bạn vừa gọi điện đến quầy trước để được giúp đỡ phải không? Lưu Dịch ngủ mơ màng bị đánh thức. Trong đầu mê man, vô thức mở miệng hỏi bạn nói gì. Lời nói vừa rơi, tiếng gõ cửa ngừng lại. Sau đó đập cửa dữ dội hơn. Sau khi chơi vơi, âm thanh lớn đánh thức tôi và Văn Văn đang mơ màng ngủ. Cơn buồn ngủ của Lưu Dịch đã giảm đi hơn một nửa. Mở mắt ra, hơi thở không khỏi dồn dập, tim đập nhanh. Hắn dường như nhớ quy tắc nhà mới của khách sạn là gì. Không có dịch vụ phòng sau 12 giờ đêm. Nếu có ai gõ cửa, xin đừng trả lời. Lưu Dịch cứng ngắc ngồi dậy. Vậy bây giờ là mấy giờ? Tôi nhẹ tay nhẹ chân đi đến cửa. Nhìn ra ngoài qua mắt mèo, chỉ thấy một cái thân hình cực cao bóng dáng đứng ở linh trước cửa. Hắn đặc biệt cao, sắp lên đến trần nhà rồi. Ngón tay hắn như cành cây khô, ngón tay dài, một bàn tay to bằng một nửa cánh cửa. Có một tiếng động lạ trong cổ họng hắn ấy. Móng tay khóc lóc cào mạnh cửa. Cửa bị vạch ra những khe hở lớn. Tiếp tục như thế này, cửa phòng bị cào là chuyện sớm muộn gì. Tôi ngây ngốc nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Người khổng lồ này vẫn đang cào cửa. Trên người hắn mặc một chiếc váy yếm màu đỏ không vừa. Khi hành động lớn, ngoài ra còn có những miếng thịt vụn nhỏ rơi xuống đất, phát ra âm thanh bập bẹ. Trong thịt vụn rơi xuống đất còn có thuốc chống côn trùng. Di chuyển, tôi che chặt miệng, tránh tự kêu lên trong nhà vệ sinh. Văn Văn ở bên cạnh tôi, cơ thể sợ hãi không thể ngừng run rẩy. Chúng tôi thở cẩn thận, sợ phát ra tiếng động gì đó để phát hiện quái vật. Đột nhiên cửa bị ép. Cứu! Từ hành lang truyền đến tiếng hét chói tai của Lưu Dịch. Không lâu sau liền truyền ra tiếng nhai xương. Lưu Dịch dường như không có tiếng động. Tôi nghe thấy lông dựng đứng. Văn Văn đột nhiên hét lên một tiếng. Tôi ngạc nhiên, che miệng hắn ngay. Tiếng nhai đằng kia ngừng lại rồi. Tôi lặng lẽ nhìn vào mắt mèo. Kỳ lạ sao không thấy gì nữa. Tối đen bên ngoài mắt mèo, giống như là bị cái gì đó sơ suất vậy.
Tôi dường như đột nhiên nhớ ra điều gì đó, lùi lại vài bước. Tim đập nhanh, dường như có thể nhảy ra khỏi lồng ngực bất cứ lúc nào. Tôi nhìn thấy màu đen. Vậy cửa là bị đồ vật dán lại. Đó rõ ràng là mắt của hắn. Con quái vật ngoài cửa cũng giống tôi. Tôi nhìn ra từ mắt mèo. Hắn nhìn vào trong quả mắt mèo. Tôi lo lắng nhìn chằm chằm vào cửa. Giây tiếp theo bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Xin lỗi vì đã làm phiền, dịch vụ phòng. Xin hỏi là bạn vừa gọi đến quầy trước? Yêu cầu giúp đỡ. Tôi thấy mắt nó rời khỏi mắt mèo. Miệng mở và đóng lại để phát ra âm thanh của con người. Tôi và Văn Văn ngậm miệng lại, không dám phát ra tiếng động. Nhìn chằm chằm vào cửa. Xin lỗi vì đã làm phiền dịch vụ phòng. Xin hỏi là bạn vừa gọi đến quầy trước? Yêu cầu giúp đỡ. Chúng tôi vẫn không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Quái vật ngoài cửa giống như máy đọc sách. Cứ lặp đi lặp lại câu này. Tôi thấy có vẻ như miễn là chúng ta không trả lời, hắn không thể vào được. Có vẻ như hắn ta cũng bị ràng buộc bởi các quy tắc. Chỉ có người xáo phạm quy tắc mới bị phạt. Nhưng quy tắc nói rõ ràng, những người mặc quần yếm màu đỏ có thể tin tưởng. Quái vật trước mắt rõ ràng là mặc quần áo lao động màu đỏ. Đợi đã. Thứ như vậy cũng có thể gọi là người sao? Tiếng động ngoài cửa dần dần ngừng lại. Tôi nhìn qua mắt mèo. Chỉ thấy quái vật khổng lồ không còn ở trước cửa nữa, mà là kéo thân thể, từ từ di chuyển đến các cửa khác. Ngay khoảnh khắc hắn ta quay lại, tôi thấy nó có khuôn mặt giống hệt con quỷ, khuôn mặt giống nhau. Có cái gì đó không phải con người đã vào trong chúng ta rồi. Nhìn ra ngoài qua mắt mèo, chỉ thấy một cái bóng có thân hình rất cao, đứng trước cửa chú ý. Nếu không cửa sẽ bị hỏng. Giúp tôi với, tôi nhìn thấy bóng tối. Vậy cái nào là bị thứ gì đó che chắn? Đó rõ ràng là mắt hắn. Ngay khoảnh khắc hắn ta quay lại, tôi thấy nó có khuôn mặt giống hệt quỷ, khuôn mặt giống nhau. Ngày thứ 3 của khách sạn. Số người trong nhóm gia đình đổi thành 12. Tôi không muốn ở đây nữa. Tôi muốn ra khỏi đây. Tôi muốn về nhà. Một phụ nữ trong đám đông bỗng nhiên hét lên, cầm lấy cái túi và chạy ra ngoài. Tôi nhìn ra cửa theo lời cô ta nói. Không biết từ khi nào, sương mù bên ngoài, không thể nhìn thấy kết thúc. Nhìn kỹ đi, hình như trong nhà còn có cái gì nữa. Những thứ không nhìn rõ đang nhúc nhích. So với bên ngoài, khách sạn an toàn hơn một chút. Văn Văn hiển nhiên cũng ý thức được điểm này, chặn người phụ nữ. Nhưng rõ ràng người phụ nữ này không nghe lời Văn Văn, đẩy Văn Văn xuống đất. Mà lúc này nữ nhân nhìn bình thường, không chút do dự chạy ra cửa. Khi người phụ nữ mở cửa, khi sắp lao đầu vào sương mù, Lâm Phong xông tới dùng sức kéo nữ nhân vào, tay còn lại nhanh chóng đóng cửa lại. Mọi thứ xảy ra trong nháy mắt. Bình tĩnh đi, Lâm Phong quá căng thẳng, thở hổn hển, trên trán cũng xuất hiện mồ hôi tinh tế. Nếu tôi không đoán sai, chắc là chúng ta đã lạc vào thế giới quy tắc. Bên cạnh một cô gái tên là Trần Kiều nói, và hôm nay nhất định sẽ có quy tắc mới. Trần Kiều dùng vài câu mô tả ngắn gọn các quy tắc. Quy tắc nói chúng ta phải tìm lối thoát trong vòng 7 ngày và trốn thoát. Sau đó, tôi đoán theo thời gian, điều kiện thông quan sẽ ngày càng khó khăn. Trong trường hợp đó, vậy chúng ta chia ra tìm lối ra đi. Mọi người tìm một vòng, cũng không tìm thấy manh mối nào có giá trị. Ngoài cửa sổ đầy sương mù, che giấu nguy hiểm chưa biết. Quầy lễ tân mặc quần yếm màu trắng, vẫn duy trì nụ cười chính xác. Nhân viên có đầu bị rơi, chỉ đơn giản là đặt đầu lên bàn. Trên cổ vẫn không có gì. Hiện tại có vẻ như họ chỉ giữ nụ cười và vẻ ngoài, không có hại gì ngoài khủng bố tinh thần. Đám đông lại tụ tập ở đại sảnh. Gã đàn ông này đã không thể chịu đựng được, một chân đá bay cái ghế, đứng trên bàn tìm kiếm. Họ đã lật tung khách sạn, vẫn không tìm thấy gì cả. Chờ lão tử đi ra ngoài, nhất định sẽ rớt kẻ giả thần làm quỷ sau lưng đó. Chúng ta không ra được, tất cả chúng ta sẽ ở đây. Người phụ nữ vừa định chạy ra ngoài, chưa lấy lại tinh thần, dựa vào tường không ngừng lẩm bẩm. Hắn thấy bị phụ nữ phát điên, hắn càng thêm khó chịu. Nhảy khỏi bàn, đi lên liền cho người phụ nữ một cái tát to, lập tức sưng lên, một cái 5 ngón tay in vô mặt. Lão tử để ngươi lên trời tại chỗ, anh đánh nghi ghiêu làm gì? Đánh người là phạm pháp. Lâm Phong đứng ra đi về phía gã đàn ông. Bảo vệ phụ nữ phía sau giận dữ. Hắn cũng không vội, ngược lại cười, không tán thành, tưởng mình là thiên thần, hiện thân của công lý, nói pháp luật ở nơi chết tiệt này. Mới 2 ngày mà đã không còn 4 người, cậu làm công lý cho họ. Chỉ sợ ngay cả ngươi cũng không biết còn sống được vài ngày nữa không? Anh Kiến cười. Lão tử điên cùng ghét nhất thứ giả thánh này của mày. Bây giờ tình hình bên ngoài không rõ ràng,
Nếu cậu đúng như vậy, sao cậu không ra ngoài và tìm đường cho mọi người? Chờ lão tử đi ra ngoài nhất định sẽ đốt cho ngươi một lá cờ. Kiên thấy nhìn Lâm Phong, mắt phát ra ác ý che giấu xấu, như một con sói đói nhìn con mồi. Tôi nhìn xung quanh, nhìn mọi người, thấy Trần Kiều khoanh tay ngồi trên ghế sofa như châm lửa, một vẻ xem kịch. Bên cạnh còn có một đôi vợ chồng, có chút áy náy nhìn về chỗ khác. Rõ ràng là không có ý định ngồi. Đột nhiên điện thoại rung lên, kéo suy nghĩ của mọi người trở lại. Quy tắc mới cho tất cả các khách sạn. 1. Mời các vị đến nhà hàng trước giờ ăn. Bữa sáng được phục vụ từ 7:00 đến 9:00. Bữa trưa được phục vụ từ 11 giờ đến 1 giờ. Bữa tối được phục vụ từ 5 đến 7 giờ. Khách du lịch không đến nhà hàng vào giờ ăn. 2. Nhà hàng không có trò chơi. Phòng vệ sinh trong phòng hầu hết thời gian đều an toàn. Vui lòng bật đèn trước khi sử dụng, không sử dụng khi xuất hiện bóng người. Nhà vệ sinh bật đèn là hoàn toàn an toàn. Tôi đọc xong quy tắc và xem thời gian. Mọi người làm việc cả buổi sáng, bây giờ vẫn là 10:57 trưa, không kịp giải thích. Tôi kéo Văn Văn lên rồi chạy đến nhà hàng. Vừa chạy vừa hét lên, mau đến nhà hàng. Trần Kiều trước khi tôi hét lên, đã bước nhanh đến nhà hàng rồi. Những người khác nghe thấy tôi hét lên cũng đang hành động. Anh Kiến thấy cũng không lo được sợ khó khăn, anh ấy mạnh mẽ, từng bước chạy về phía nhà hàng. Lâm Phong xem thời gian, kim phút đã lên đến 58, lại nhìn người phụ nữ ngã xuống đất, cắn răng kéo người phụ nữ về phía nhà hàng. Tuy nhiên, ngay khi Lâm Phong một chân sắp bước vào nhà hàng, anh Kiến đứng chặn ở cửa.